Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh tráng chảo này, mình thấy rất là ngon, đơn giản nè, ngon như là bánh bò nướng vậy đó, mà mình làm rất là dễ luôn. Chỉ với cái chảo chống dính, chờ thêm chút xíu thời gian để mình trộn bột nữa thì các bạn đã có được cái món bánh ngon cho cả nhà thưởng thức luôn rồi nè. Bây giờ thì cùng mình vào bếp để thực hiện luôn ha. Trước hết là mình dùng ở đây 2 chén bột gạo là 300g. Còn bên này là 120g đường thì tùy ý thích. Thêm muối, vani, một cái trứng gà lớn cho nó béo ngon, một muỗng cà phê men khô, men ngọt, loại men làm bánh mì, các bạn bấm vào góc trái video để mua nha. 500ml nước cốt dừa, nước cốt béo béo cho nó ngon. Rồi bây giờ cho hết 300g bột gạo vào thau, một muỗng cà phê men khô 4g, đường là 120g, thêm chút muối. Rồi vani các bạn cũng cho hết trực tiếp vô bột luôn. Một cái trứng gà lớn, còn nếu mà cái trứng gà mà loại nhỏ thì 2 cái cho nó ngon ha. 500ml nước cốt dừa nè, hoặc là các bạn dùng sữa tươi không đường cũng ngon. Sẽ trộn đều phần bột lên. Cái lượng đường mình cho vào đây là nó vừa ngon á, nếu mà các bạn ăn ít ngọt cũng có thể giảm lại. Tại vì cái lượng đường vào trong bột không ảnh hưởng gì đến chất lượng của bột đâu, chỉ là cái độ ngọt nhiều hay là ngọt ít thôi à. Rồi bây giờ trộn thật là đều. Mình phải để cho bột thật là mịn luôn ha. Thì phần bột nó sẽ lỏng lỏng chứ nó không có quá đặc đâu. Nếu mà đặc quá là bánh nó cứng. Các bạn trộn đều xong rồi bây giờ mình sẽ đậy kín lại để mình chờ cho bột nó nở nè. Nếu có nắng thì đem phơi nắng cho nó nhanh, còn không có thì ngâm ở trong cái thau nước nóng á. Các bạn sẽ chờ từ 1 cho đến 2 tiếng đến khi mà bột của mình nó nở lên gấp đôi cái lượng ban đầu là được nha. Phần bột nó nở đều, lúc này cái màng bọc nó phình lên, nó có cái hơi nó bốc lên luôn nè. Có nắng chút xíu nên mình đem nó phơi nắng đó. Còn nếu mà trời lạnh quá là các bạn phải ngâm ở trong thau nước nóng, chứ không thôi là bột rất là lâu nở. Phần bột sau khi mà nở xong mình thấy nó sủi bọt lên nha. Đây mình khuấy đều cho các bạn xem nè. Những cái bong bóng nhỏ nhỏ bên trong rất là nhiều luôn. Khuấy thật là đều để cho nó loại bỏ bớt những cái bong bóng bọt này thì phần bột của mình ra nó mới mịn. Để gần nè, các bạn thấy quá trời nhiều bong bóng thì bột nó mới đạt ha. Mình chuẩn bị cái chảo, mình cho vào trong chảo chút xíu dầu ăn rồi làm nóng chảo, sau đó hãy cho bột vô ha. Chảo phải nóng, bột của mình nó mới nở ngon. Có một chút dầu ăn thôi, tại vì chảo chống dính không có cần dầu nhiều đâu, chỉ cho vào lúc ban đầu. Rồi đậy nắp lại để thì lửa thiệt là nhỏ cho nó chín. Sau khi mà mình thấy hơi nước nó bốc nhiều lên trên cái nắp á, nhớ kiểm tra nha, thấy cái viền bánh nó vàng là được rồi đó. Là ở bên dưới nó đã vàng rồi, chứ các bạn để lâu quá là nó sẽ bị khét. Mình sẽ trở lại mình nướng thêm một mặt ở trên nữa cho nó đẹp và nó giòn ngon. Còn nếu các bạn nướng một mặt thì cũng được nha, bánh mỏng nó cũng chín rồi đó. Chờ cái mặt ở bên dưới nó vàng nữa là cái bánh của mình nó hấp dẫn lắm, thơm phức à. Rồi sẽ cho bột vô mình nướng tiếp. Lần 2 thì không có cần phải cho thêm dầu đâu, tại vì trong bột mình đã có nước cốt dừa, nó cũng có cái chất dầu đó. Nếu thích cái bánh dày thì mình đổ bột nhiều. Đậy nắp lại, nó có hơi nó mới chín ở bên trong. Chờ chút xíu vài phút là bánh của mình nó chín nha. Thơm quá chừng luôn, thơm bát ngát, mùi nước cốt dừa và mùi bánh bò truyền thống. Làm cái cách này mình thấy rất là dễ luôn á, làm xong rồi là các bạn sẽ bị ghiền cái món bánh này luôn. Nó vừa dễ làm mà nó vừa ngon, làm lại nhanh gọn lẹ cấp tốc, không có cần mình phải nhồi bột cho nó cực ha. Chỉ tốn thời gian ủ bột chút xíu thôi mà ra bánh rất là ngon, nó thơm đúng cái vị bánh truyền thống luôn. Rồi cứ nướng tiếp cho nó hết bột. Bánh nướng xong thì các bạn cứ lấy qua, mình để ra bên nha. Cứ xấp nó lên vậy nè. Nướng nhanh lắm, một cái bánh trong vài phút là nó chín. Cái mặt bánh ở bên trên các bạn nhớ chở bề cái mình nướng cho chút xíu là bắt đầu nó vàng ngon vậy nè. Phải nướng 2 mặt thì bánh nó mới thơm. Còn nướng một mặt thì nó cũng ngon ha, nó vẫn chín ngon nhưng mà nó không được thơm bằng. Bánh này khi mới nướng ra thì cái viền nó giòn, để chút xíu nó sẽ xốp mềm. Đúng cái vị bánh kẹp ngày xưa luôn á. Mình làm theo cái kiểu bằng chảo, ngon lắm các bạn. Chỉ với một cái trứng thôi mà bánh thơm phức béo ngậy.
không có bị tanh mùi trứng đâu. Thơm thon thỏn cái mùi nước cốt dừa kết hợp với mùi men tươi tự nhiên đó, nên mình thấy cái bánh ăn nó sẽ hấp dẫn cái miệng hơn, nó không có bị mà ngấy. Đây, những cái lỗ khí này chính là rễ tre cho bánh nè. Nếu các bạn đổ dày là sẽ thấy rễ tre nó nhiều hơn. Mình đổ mỏng, bánh nhanh chín, mềm mại, ngon lắm. Cái mỏng mỏng vậy nè nó nhanh, mà ăn nó không ngán nữa. Các bạn làm nhiều á, nếu mà đổ nó dày lên á thì mình nướng giống như bánh bò nướng chảo. Mình sẽ để lửa thiệt là nhỏ và nướng rất là lâu nha, nó mới chín. Làm vậy giống như là mình làm bánh tráng sữa nướng hay là bánh tráng mè vậy đó. Làm bằng chảo tiện lợi, ai cũng sẽ làm được tại nhà luôn, không có cần dùng lò nướng. Đơn giản mà ngon thì mình luôn chia sẻ đến các bạn những cái công thức bánh thật là đơn giản nhất để cho các bạn mới học làm lần đầu cũng sẽ thành công. Chỉ với 300g bột mà mình ra rất là nhiều bánh luôn. Bánh này thì các bạn cứ để yên, mình cất vào trong hộp mình ăn được khoảng 3 ngày ha. Không có bị hôi hư gì đâu, cứ để ở bên ngoài bình thường thôi. Bánh xốp mềm ngon lắm, không có bị cứng gì hết. Bánh thì mới nướng ra nó sẽ giòn giòn, và mà các bạn ăn ngon nhất chính là bánh mới làm. Còn qua ngày hôm sau thì cái độ thơm nó sẽ giảm lại. Cũng có thể ngon nhưng mà sẽ không ngon bằng lúc mới nướng xong ha. Đây, mình sẽ cuộn lại được những cái miếng bánh ống luôn nè. Làm dễ mà ăn ngon thì mình chúc các bạn ai ai cũng thực hiện được thành công ha. Ngon miệng với món bánh tráng kẹp đơn giản bằng chảo, tiện lợi, nhanh chóng gọn gàng. Bữa nào mà thèm bánh á, có bột gạo các bạn cứ trộn rồi cái mình làm thôi ha. Và trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm gia dụng, đồ dùng làm bánh, nhà bếp và tất cả các sản phẩm được liên kết với Shopee và Lazada. Thì các bạn có nhu cầu mua cứ bấm trực tiếp vào ảnh kênh mình nha. Chuyển đến cửa hàng lựa chọn, nhiều sản phẩm dữ lắm, thấy giá cả phù hợp thì chọn lựa mua, ủng hộ kênh mình. Bánh ngọt đậm đà, thơm phức, nhất là béo nước cốt dừa thì bánh nó mới ngon. Còn bánh này mình làm mà không béo là sẽ không được ngon. Thường các loại bánh quê truyền thống là phải kết hợp với nước cốt dừa, và một nguyên liệu không thể thiếu chính là bột gạo hoặc là bột năng. Và đến đây thì cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ mình, và để nhận các video mỗi ngày xem hoàn toàn miễn phí ủng hộ kênh mình. Mua thêm các sản phẩm thì bấm vào góc trái video chọn lựa mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.